Lý do chồng xây nhà GS tỷ đồng để tặng Việt Hương, tôi muốn tạo cho vợ một nơi thật ấm áp và thoải mái khi trở đi. Nhạc sĩ Hoài Phương nói lý do quyết định xây nhà GS tỷ đồng để tặng vợ diễn viên Việt Hương và Hoài Phương đã có gần y thập kỷ gắn bó. Trong cuộc trò chuyện với VP báo điện tử VC News, nhạc sĩ Hoài Phương nói, anh hạnh phúc và tự hào khi được là hậu phương vững chắc, lo lắng mọi việc để giúp cho vợ yên tâm cống hiến hết mình với nghệ thuật. Em mọi người nghĩ tôi chỉ ở nhà chăm lo công việc cho vợ đi làm bộ phim Edma là do Việt Hương đóng chính đang nhận được nhiều quan tâm của khán giả. Như chị chia sẻ, đây là vai diễn khó và áp lực nhất trong suốt S5 làm nghề. Anh đã đồng hành và hỗ trợ thế nào để vợ có được vai diễn tốt như vậy ở phim Maza? Việt Hương đi quay khoảng S ngày và chia ra làm y đợt. Đợt đầu khoảng S ngày, còn y đợt sau mỗi đợt khoảng 1 tuần. Trong gia đình, việc Việt Hương đi quay hay công tác trong khoảng thời gian dài đã trở nên rất bình thường. Vì vậy, tôi luôn sắp xếp được mọi việc để vợ an tâm làm nghề. Phần nữa công việc nội trợ trong nhà cũng có người lo nên tôi chỉ phải lo việc chăm sóc con hay việc kinh doanh. Anh nhìn bà xã già nua, tàn tạ như tạo hình trong phim, anh có xót xa tất nhiên cũng cảm thấy khá sốt, nhưng tôi hoàn toàn hiểu được đó là tính chất công việc của bà xã. Tôi cũng là người luôn đi sát để giúp vợ có được tạo hình giống và chân thật nhất với nhân vật. Đối với tôi, ngoại hình không phải là điều quan trọng nhất, vì thế tôi không nề hà việc vợ mình phải hóa thân thành một nhân vật già hay xấu hơn. Kẻ đằng sau thành công của một người đàn ông luôn có bóng dáng của người phụ nữ. Tuy nhiên với gia đình anh thì dường như ngược lại, tôi không phải là người hay khoe về bản thân nên có thể mọi người luôn nghĩ chỉ ở nhà chăm lo công việc cho vợ đi làm. Tuy nhiên thực tế tôi cũng làm rất nhiều việc. Trong công việc kinh doanh, tôi là trụ cột chính của cả công ty, bên cạnh việc đồng hành cùng Việt Hương. Có những việc bà xã sẽ làm nhưng có những việc thì tôi phải là người làm chính. Dù vậy, tôi không quan trọng việc phải cho xã hội biết mình đang làm những gì. Tôi chỉ mong công việc được suôn sẻ và vẫn tiếp tục được hỗ trợ bà xã làm nghệ thuật hết mức có thể. Vi Phương bất nóng tính hơn rất nhiều, ghét nằm bên nhau vẫn hạnh phúc và mặn nồng. Bí quyết để giữ được ngọn lửa đó của hai vợ chồng anh là tôi nghĩ đó là sự tôn trọng. Theo tôi, tình yêu dù lớn thế nào nhưng trong quan hệ vợ chồng hay đôi lứa, nếu không tôn trọng nhau thì tình cảm cũng sẽ bị sứt mẻ. Hai con người khác nhau với hai tính cách khác nhau thì phải biết cách hòa hợp, nhường nhịn nhau. Vì vậy, trong gia đình tôi, vợ chồng luôn phải tôn trọng nhau và đó là điều được đặt lên hàng đầu. Tôi có phải anh luôn là người phải nhún nhường trước khi hai vợ chồng bất đồng quan điểm? Đúng vậy, tôi luôn là người nhún nhường nhiều hơn cô coi. Khoảng vài năm sau khi cưới, cả hai đều rất cứng đầu, không ai chịu nhường ai. Có thể do hai vợ chồng đều là nghệ sĩ, có cái tôi cao khi đều là những cái người có thành công nhất định trong xã hội. Thời điểm đó khi cãi vã, ai cũng muốn bảo vệ cái quan điểm của mình tới cùng. Từng có lúc mâu thuẫn giữa chúng tôi trở nên khá căng thẳng. Tuy nhiên dần dần, cả hai bắt đầu hiểu ra được việc hơn thua nhau cũng chẳng để làm gì. Vì thế nên mỗi lần cãi vã, tôi chọn cách lùi lại một bước. Không phải là tôi chịu thua, mà muốn để cho đối phương thấy rằng là mình đang có cái thiện chí. Sau đó, cả hai vợ chồng cũng cố gắng thay đổi rất nhiều vì nhau. Với Việt Hương, cô ấy của hiện tại đã thay đổi rất nhiều. Đối với anh, điều thay đổi rõ ràng nhất của bà xã là khi Việt Hương là người cực kỳ nóng tính. Ngày trước nếu gặp chuyện bực mình, Việt Hương sẽ nổi đoá lên ngay. Còn hiện tại, cô ấy sẽ bỏ đi và chờ đến một thời điểm thích hợp mới đem ra để nói chuyện. Điều này gần như là sự thay đổi GS độ đối với Việt Hương. Cây nhạc sĩ Hoài Phương cũng nổi tiếng là một người rất lãng mạn. Anh luôn gây bất ngờ với những món quà trong dịp đặc biệt, thậm chí là tặng hẳn một căn biệt thự gần GS tỷ đồng cho bà xã Vui Lông. Tôi tự tin khẳng định trong hai vợ chồng thì mình là người lãng mạn hơn. Có thể do Việt Hương là người của công việc nên cô ấy rất thực tế. Vì vậy cô ấy sẽ nhìn sự lãng mạn theo một góc độ khác. Khi còn trẻ, tôi từng đưa Việt Hương lên một cái ngọn núi để ngắm lá vàng rơi, bên cạnh là một cái hồ nước rất đẹp. Đến nơi, Việt Hương thẳng thừng nói han đưa em lên đây làm y khiến tôi bị chưng hửng. Tuy nhiên hiện tại, Việt Hương đã bắt đầu có những cái nhìn lãng mạn hơn, biết cách tận hưởng vẻ đẹp của thiên nhiên nhiều hơn. Đó là lý do tôi xây một căn nhà thật đẹp, có những khoảng không gian để bà xã thư giãn sau một ngày làm việc rất dài. Tôi muốn tạo cho vợ một nơi cảm thấy ấm áp và thoải mái khi trở về nhà. Hai vợ chồng anh có rạch ròi về chuyện tiền bách, từ khi cưới đến nay, chúng tôi đều sử dụng tài khoản chung. Tôi là người lo liệu và cân nhắc mọi khoản chi tiêu trong gia đình. Tất nhiên, cả hai vẫn có những tài khoản riêng để chia ra những cái công việc cá nhân cần chi tiêu. Tuy nhiên, hai vợ chồng luôn là công khai với nhau về chuyện mua gì, tiêu gì và không bao giờ giấu giếm. Khi có ông xã điển trai, lãng mạn như anh, Việt Hương có bao giờ khen Việt Hương ít khi nào khen tôi đẹp trai lắm cô coi. Tuy nhiên, tôi thừa nhận mình là một người nghệ sĩ lãng mạn. Về chuyện ghen tuông, do cả hai vợ chồng đều là nghệ sĩ nên có thể đã quá quen với việc gặp gỡ nhiều người. Chẳng hạn như khi đi diễn, tôi cũng phải tiếp xúc với nhiều đồng nghiệp, có những người rất là trẻ đẹp hoặc đôi khi là khán giả, đủ mọi lứa tuổi, tầng lớp trong xã hội. Vì thế, sự cám dỗ đối với hai người là chuyện thường xuyên xảy ra. Song, điều quan trọng chính là vợ chồng phải tin tưởng lẫn nhau. Bản thân cả hai cũng phải luôn giữ vững lập trường để không có bị cám dỗ. Có thể do tôi luôn vượt qua được những cám dỗ đó nên bà xã cũng không ghen mà luôn tin tưởng tuyệt đối.
Tôi đồng hành cùng Việt Hương rất nhiều. Có bao giờ anh nghĩ sẽ tham gia một dự án nào đó với bà Sa? Vì không có năng khiếu về diễn xuất nên khán giả chắc chắn sẽ không bao giờ thấy tôi đóng phim đâu cô coi. Tuy nhiên với âm nhạc, nếu có một cái cơ hội thì tôi cũng sẽ muốn làm một sản phẩm nào đó kết hợp cùng Việt Hương. Tôi hạnh phúc khi bà xã lúc nào cũng ủng hộ tôi được sống với đam mê nghệ thuật.